Con gì lao ở đây mày? Hình như sắp nó lao ở đây rồi. Này, mau thối lên. Cái này bỏ thế này được mát, tôi kìm nắng quá. Ôi, chọc mẹ vào hang hết rồi. Nhong từ kia về tôi đếm thì đã bắt được chạy, lao vào đây một lao xuống phải giật quá. Mềm thế. Đấy, sụt xuống hang nó dễ. Cho bới đi. Ê, con gì đấy? À con ấy, con ngoài, con đấy ở ngoài. Lấy cả tháo con này. Nhìn, tôi nhìn thấy cái tí cái cọng đùi nó tởn lắm kìa. Cái dưới này. Cái dưới. Đây đã có đường lên trên này này. Đấy, đi ra này. Đây. Ra đây. Đua. Thôi. Đây, đường xuống này. Đấy, đường này có ngách ra này. Đấy, đó. Đó. Xả nó ra đằng nào ấy. Xả ra nó phộc ra nó chạy mất. Được. Từ nghỉ tí đã. Từ. Đây ra. Thôi. Rồi. Có cái túi ni lông nào không nhỉ? Bốc cái chim kiến. Từ. Lấy mới khai thác được cái chót thôi. Từ tôi lấy cái ấy tôi có túi không? Không. Có cái chim kiến này. Đây gì? Tôi về tôi lọc. Quá. Rồi. Đã bay vỡ cả trên. Tôi xem nào. Chưa nào. Từ. Bình tĩnh. Cái cây đâu, cái móc đâu? Đây này. Từ rồi. Quả phát vào tay là mà bốc cháo đấy. Dọa tôi. Ghê. Gì? Cái dọa tôi. Dọa đéo thì tôi thật thì... Lồn nó không tính. Đây. Cài dưới ạ. Đây, chạm dưới này. Móm rồi. Chui vào cái rễ cây tươi rồi, nó chui dưới rồi.
Ốm rồi. Hai thằng bốc cháo ăn vã rồi. Ốm dứt điểm. Nó vẫn dưới ạ. Rất dưới sâu ạ. Đây này, dưới này này. Để làm nào. Để về lấy mấy cắt và cắt cái rễ. Mất nã cái rễ đi. Đấy. Chỗ đấy là mất cái rễ đi. Đấy. Đi xuống dưới. Cái này sẽ mới nhục. Ôi giời. Thôi thôi. Chả đào nữa. Thôi, sao bỏ rồi. À đây, đào tránh đâu đây này. Ui. Đấy. Ra đây này. Đấy. Như đồng dưới. Đồng dưới. Ngay dưới không dễ coi ạ. Ngay dưới dễ coi. Đấy. Bỏ qua cái chỗ đấy đi, bỏ qua chỗ đấy đi. Đào trên thôi. Ui giời, hai thằng ngu thật. Nhìn mẹ còn khu chặt cái rễ. Đấy. Ai da. Đấy, rồi. Cái hốc nó rộng ngoại. Thò tay moi nào. Rộng lắm. Ui kìa, nhìn thấy rồi kìa. Vừa thấy nó động Động đây này. Đấy. Động này. Nó đá. Ê, moi ra luôn thôi. Kệ nó thôi. Làm gì cho mệt. Rắn đây rồi. Rắn thật rồi. Ui. Thương. Rồi. Nhưng mà nghe phải nhỏ ấy. Nhiều quá lắm. Ôi rồi, ôi rồi, đây, tôi bảo người lấp này. Lúc ấy, ai già. Ôi, Không. ra hết rồi, hai con liền. Tôi bảo người lấp từ lúc anh quay chẳng nghe tôi. Ôi. Được thế. Tiếc cơ Ai à, rồi. ôi cho con. Cho hai con. Hai cái đầu nữa, một đầu này, một đầu đấy. Ngon rồi. Nhanh. Ai à? Kìa, bắt người kia đi. Con kia thụt ra rồi. Ui kìa. Con kia thụt ra. Cứ để cho con đấy thụt vào. Ủa quá. Con đấy bé rồi con này. Không chịu được. Ai da. Ôi, nhiều rắn thế. 3 con liền. Kìa, nó đang ra rồi kìa. Nó ra kìa. Đây, chạy mất rồi. Vô đi. Đi nó chạy nó đánh mất đấy. Rồi, ok rồi. Đuôi thế là được rồi. Được 3 con. Kìa, ui giời. Cẩn thận cắn vào tay đấy nhá. Còn đấy to đấy. Con đại ca thôi. Hết chưa? Còn hết. Vẫn còn thôi. Vẫn còn đây. Cái mặt bữa nay nó mình lấp cẩn thận rồi mình dí hòn đá vào đấy rồi nào mà nó chui ra được. Tôi nhét hòn đá lúc đấy. Nhét rõ sâu. Cái gì? Mới nào xem. Ôi rồi. Con nhiều mà còn có một con đầu nó như đá. Như cái đá cầm thạch à? Ôi. Ghê không tưởng tượng được. Kinh thế. Kìa nó ra bên kia rồi, nó thò đầu ra kia rồi. Đấy có con thò đầu ra này. Đấy. Hàng này nhiều đấy. Tụt vào rồi. Rất cấm. Nhìn thấy cùng bạn nhìn thấy cái đầu con rắn đấy. Con này bé này. Hàng này nhiều thế. Hàng này khả năng nó sống rất lâu rồi, nhiều thế. Rất nhiều rắn nhá. Còn một đống trong đấy còn nhiều. Ai da. Thả ra chui ra đằng kia. Đấy nó chui theo đằng kia rồi. Đấy. Dí đầu xuống nước luôn. Lại ra này rồi. Rồi nó chạy kia.
Đấy, cẩn thận nha, con này cẩn thận đấy. Siêu đẳng vũ trụ đấy. Hàng này nhiều thế. Toàn rắn. Con rắn mua coi. Toàn rắn được của nó đấy. Ai trời. Kìa. Ôi, anh nhìn. Ui, đây, ra đây rồi. Ui, nhìn cái khúc này. Ôi. Ui trời ơi. Rất lạ đấy nhỉ. Nhìn cái đầu nó giật cả mình luôn. Còn to thế. Ôi là. Ui trời ơi. Nó đi kiếm được con nào vào như thế bao giờ chưa? Chưa từng nhìn thấy. Ôi. Nó ra rồi. Nó ra đầu đường này. Đừng có kéo để cho nó bò ra, Để cho nó bò ra. Đấy, thế. Đấy, ui. Để cho nó ra hẳn đi. Đừng cho nó quay lại nữa. Đấy này, lùi ra. Ai trời ơi. Ôi này. Cái gì? Thế nhỉ? Ui này. Búp luôn. Ui trời ơi. Khủ luôn. Kìa. Chạm mẹ vào luôn cái cây này. Kìa, bắt ra đi. Ghê lắm. Lại giữ đuôi này của tôi. Tôi bắt đầu. Tệ rồi. Nhìn nữa. Được. Đấy. Ai da. Khủng. Ai da, thấy không? Cái lành nó này. Rắn này rắn độc như những con rắn kia đấy. Cho cái đuôi đây. Ủa to luôn. Cho cái hang còn nữa. Phải kiểm tra. Rắn này đúng rắn lạ. Lột cả xác ra đây ngoại. Mới nhìn này. Lột cả xác. Nhặt bóng luôn. Tổ nhặt bóng luôn. Cái cửa nó già. Thế rồi. Nó trơn tru sụt gọi rồi. Thế nào? Đấy. Kìa. Được không? Hết bà rồi. Bây tính thế nào? Đi về. Đi. Nó đút vào đi. Đây. Tôi sạch. Cầm cái ba lô kia nữa. Ôi giời.